Sau đây là kết quả xổ số Cần Thơ thứ tư ngày 3 tháng 5 năm 2023. Giải 8 trị giá 100.000 đồng, các vé tận cùng mang số 2, 9. Giải 7 trị giá 200.000 đồng, các vé tận cùng mang số 3, 7, 1. Giải 6 trị giá 400.000 đồng, các vé tận cùng mang số 1292, 5712, 0366. Giải 5 trị giá 1 triệu đồng, các vé tận cùng mang số 4625. Giải 4 trị giá 3 triệu đồng, các vé tận cùng mang số 49790, 93529, 05489, 04113, 14695, 91978, 54142. Giải 3 trị giá 10 triệu đồng, các vé tận cùng mang số 69230, 56735. Giải nhì trị giá 15 triệu đồng, các vé tận cùng mang số 28942. Giải nhất trị giá 30 triệu đồng, các vé tận cùng mang số 33671. Giải đặc biệt trị giá 2 tỷ đồng, các vé tận cùng mang số 195447. Xin nhắc lại, giải đặc biệt trị giá 2 tỷ đồng, các vé tận cùng mang số 195447.